Thêm cả này gì? Này nữa. To nhỉ? Đây, bao nhiêu mà lại chuối đi cháu ơi. Đây, lấy hai bèo đây. Đây. Tôi trả con túi đây. Đây là bao bạc tiền nào? Bà Ly xanh được không? Con xanh nhau. Không xanh được. Các bạn lại xanh này. Đấy, bà Ly lấy cái này đây, bà Ly. Đây, ba tiền còn lại này đấy. 10.000 đấy. Chị Ly lấy này này, lấy này xanh à? Bà Ly lấy này dưới. Đây lấy này đây, lấy này nào đấy. Chị xanh lấy này này chị ơi. Không thế rồi. Nhanh đi xe để đi điện lại cái nào? Đấy đấy chị ơi. Cái hàng nữa đấy. Nào. Cắt cắt đấy. Thấy đi. Mình thế đi. Con nó ba. Thích luộc. Đây ơi. Ngon lắm.
15.000 một đáy đi. Dạ. Không bán 15.000 một đáy đi. Họ còn bán 25 đấy. Cái gì họ bán? Ô, quay mình nhá, quay. Hết chưa? Còn in. Ăn được bao nhiêu? Ôi. Đấy, đây. Đoán được mà chị. Không. Hôm nay đang ngựa ăn rồi. Nhưng mà sợ. Hello bà Đậu ơi. Anh hỏi bà Đậu lấy cái gì đấy? Mua chuối 5.000 nè. Chuối bà ơi. Vâng. Nhà bà vẫn còn. Ăn cơm phải ăn bồi lên này. Vâng. Bán được mẹ nó cho ơi. Còn lại về để đấy. Đấy, bà lấy chuối đi bà. Nhưng mà sẵn chín hết rồi. Không có cả nải xanh mà bà. Đang như một quả chuối. Đó là bà cô bảo không ăn được. Cô nhé. Cháu còn ba mẹ. Chồng tùy. Này luộc đúng là độc ngon. Nhiều ấy. Ơi. Vật lên đây.
đó bà ơi. Nó hay này à? Bà đủ không kìa. Vâng. Đủ bà. Bà nhé. Thank you.